anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một video clip để review cho anh em qua cái chiến trường uy dũng San Francisco huyền thoại số 1 giữa các server 19, 17, 20, 21, 22, 23. Ok. Rồi trước tiên thì chúng ta sẽ cùng nhau điểm danh qua về tương quan lực lượng cũng như là kết kèo đồng minh giữa 8 clan ở trong cái chiến trường này. Đấy là theo cái thông tin mà mình nhận được thì có lẽ là 3 anh chàng của S19 bao gồm Mascon, Mastor, DVGR là trong cùng một phe, trong đó kết hợp thêm liên minh top đến từ server số 22 và VNF của S20. Bên phía đối lập thì sẽ là CFVK của S21, VF17 của S17 và RPG của S23. Tức là kèo này đang là kèo 5 vs 3. Thì chúng ta sẽ cùng nhau xem tương quan lực lượng của họ và cục diện trên chiến trường nó sẽ như thế nào. Trước tiên thì để anh em nắm được cục diện của chiến trường này thì mình sẽ giới thiệu qua về vị trí xuất phát của 8 liên minh ở trong cái bản đồ này. Đó là 3 liên minh của S19 thì nằm tương ứng ở góc 11 giờ, 12 giờ và góc 1 giờ. S22 top thì nằm ở góc 6 giờ, S20 VNF thì nằm ở góc 5 giờ. 3 đối thủ còn lại của họ thì S21 CFVK nằm ở góc 9 giờ, S23 RPG thì nằm ở góc 3 giờ và VF17 S17 thì nằm ở góc 7 giờ. Cục diện chia kẹp xăm như thế này. Anh em cũng đã có thể đoán được phần nào về cục diện chiến trường định đoạt sau cái mùa San Francisco này rồi. Cuộc chiến lúc 7 giờ sáng diễn ra rất cam go giữa quân đoàn của Mars và CFVK. Ngay từ thời điểm khởi đầu, Mars đã điều các quân đội của mình xuống phía Nam, trong khi đó CFVK thì điều hướng quân lên phía Bắc và họ giao chiến ngay với nhau ngay ở tại hẻm núi. Dãy núi ngăn cách giữa Mars và CFVK chỉ trừ lại một con đường duy nhất lối thông giữa hai miền Nam và Bắc. Cuộc chiến rất cân sức, cả hai bên đều ăn miếng trả miếng, đáp trả rất rõ ràng. Mars thì có ưu thế lợi thế hơn bởi vì họ di chuyển nhanh hơn xuống phía Nam, trong khi đó thì CFVK thì mất công phải tổ chức lực lượng nhưng mà họ cũng đã lấy lại được thế trận. Mặc dù là server sinh sau đẻ muộn nhưng CFVK đã chứng tỏ mình là một đối thủ già dơ khi có thể chọi 1 ăn 1 với Mars là một đối thủ đến từ S19 khi có được sự đầu quân của rất nhiều các cái game thủ ở cộng đồng Warcraft từ S11 cho đến S18. Như anh em có thể nhìn thấy, cuộc chiến lúc này đang là cuộc chiến thiêu quân là chính, cả hai bên đang đốt lính dự bị lẫn của nhau. Còn cái quá trình công nhà thì chưa diễn ra được một vạch cm nào bởi vì cả hai bên đều đang dựng boss đứng trước cửa biên giới của mình. Khoảng thời gian này chứng tỏ bên nào bền bỉ hơn và nhiều lính dự bị hơn là bên đó thắng. Ở mặt trận phía bên kia, VF17 đấu với top của S22. Mới giai đoạn mở cửa cho nên là cả hai bên đang thể hiện cái sự cân đối cả về tương quan lực lượng lẫn quân số ở trên chiến trường. Cả hai bên đang cố gắng tranh giành nhau từng cm cây cầu một, bởi vì đây là con đường huyết mạch nối giữa hai miền. Bên nào làm chủ được cây cầu này thì sẽ có khả năng giành được lợi thế rất lớn trước đối thủ. Theo quan sát vào lúc 8 giờ sáng giờ Việt Nam thì cả hai bên đang chiếm lĩnh ở hai bên cây cầu. Trong đó thì top đã phải thực hiện một màn di chuyển chiến thuật lên phần phía bắc của men theo con đường độc đạo để đi đường vòng nhằm mục đích là tấn công vào hậu phương của VF17. Tuy nhiên như anh em đang nhìn thấy ở đây là VF17 đã đoán được ý đồ và đã cử rất nhiều tập đoàn quân của họ để đánh chặn cái đường tiến quân của top. Đây là một hướng tiến công vô cùng là chiến thuật. Nếu như VF17 không thể phòng thủ được hướng tiến công này của top thì khả năng là sẽ bung sới sớm thôi. Còn trong đó nếu như top làm chủ được cái mặt trận ở phía bắc, đi theo dãy núi, băng qua hẻm núi Chi Năng và men theo bờ sông tiến đến cây cầu ở phía trên, nếu như họ làm chủ được tình hình thì khả năng sẽ giải tỏa áp lực ở phần cây cầu phía dưới. Trong khi đó mặt trận ở phía dưới của top và VF17 diễn ra rất cam go. Và chúng ta đã thấy top đã thành công khi đặt được một chân sang bên kia của cây cầu. Đây có lẽ là màn di chuyển rất chiến thuật của top nhằm giành lại lợi thế trên chiến trường. Hãy cùng xem nước đi tiếp theo sẽ như thế nào đây. Lúc 5 giờ sáng giờ UTC tức 12 giờ trưa của giờ Việt Nam, chúng ta đang theo dõi màn đẩy nhà của các thành viên bên top khi đẩy lùi các đợt tiến công của VF17.
Có lẽ rằng VF17 đã đến thời điểm này là khá là đuối sức khi không có một đợt phản công nào trước các game thủ của top. Các tập đoàn quân SH và pháo tràn từ phía Bắc xuống đánh xuống phía Nam. Và lúc mình soi map vào cái thời điểm này thì thấy rằng cái cánh chiến thuật đấy là cái đi theo cái đường ải Chi Lăng và men theo bờ sông đánh ở phía Bắc xuống đã thành công, khiến cho top có thể làm chủ cục diện của cây cầu phía Bắc và từ đó làm bàn đạp tấn công xuống phía Nam. Và như anh em đang nhìn thấy, cục diện của chiến trường phía Nam đang diễn ra khá là một chiều khi các thành viên của VF17 dường như đang ngủ trưa, đang đến giờ ngủ trưa của giờ Việt Nam thì hầu như là chúng ta thấy không có bất cứ một sự phản kháng nào đến từ VF17. Có lẽ rằng họ đã đuối sức trên cuộc đua đường dài này chăng? Và như anh em đang nhìn thấy, hàng ngàn tập đoàn quân, hàng ngàn lính dự bị đang tràn từ cây cầu ở phía Nam sang phần đất của VF17. Rất nhiều xe tăng hạng nhẹ và xe tăng hạng trung càn quấy khắp đội hình của VF17. Trong khi đó, tập đoàn quân SH và pháo thì tha hồ đi clear nhà của VF17 rất nhanh. Anh em chúng ta có thể nhìn thấy rất nhanh, chỉ từng khoảng độ 15 đến 20 giây là bay một nhà rồi. Với cái thế trận một chiều như thế này thì có lẽ là VF17 sẽ thất thủ sớm thôi. Và cái điều tiên đoán được rằng là top sẽ làm chủ cục diện của chiến trường miền Nam. Sau một mùa City 4 im hơi lặng tiếng thì VF17 trở lại với một sức mạnh rất mới. Tuy nhiên là họ đã không thể hiện được gì nhiều trước các đối thủ đến từ S22 sinh sau đẻ muộn rất là nhiều. Liệu rằng là từ giờ đến tối thì VF17 có chiến thuật nào để cứu vãn được tình thế hiện tại không, khi rất nhiều đơn vị quân và rất nhiều base của top đã tràn sang phần đất bên kia của đối phương. Và việc để cho đối phương tràn sang như thế này thì quả là một sai lầm rất là tai hại. Và từ sai lầm này nó sẽ kéo theo rất nhiều cái thất bại khác nếu như mà chúng ta không có chiến thuật cụ thể. Như anh em có thể nhìn thấy là cuộc chiến khá là rời rạc, trong khi đó là top đã làm chủ hầu như toàn bộ phần đất của đối phương rồi. Rồi chúng ta sẽ cùng đợi xem top sẽ cụ thể hóa được cái lợi thế này như thế nào trong các giờ đấu tiếp theo ở trên San Francisco. Trong khi đó thì ở mặt trận phía Tây Bắc có vẻ như là CFVK đang đuối dần, trong khi mình không hiểu tại sao họ lại xóa bỏ CC để xây lại một cái CC mới ở trong cái giai đoạn này. Như anh em có thể thấy, cánh phía Tây của CFVK đã lủng rồi. Các tập đoàn quân của Mascon đang tràn xuống rất nhiều, trong đó có cả SH, cả pháo và cả các đội hình hỗn hợp bao gồm xe tăng hạng trung và xe tăng hạng nhẹ. Các thành viên của CFVK dường như chỉ biết tele xuống để chữa cháy và ăn kill là chính, chứ cũng không có giải quyết được gì nhiều trong các tình huống này. Bởi vì Mascon đang duy trì một lượng rất lớn các tập đoàn quân thường trực ở trên chiến trường. Anh em nào đấu với quân đội Mars thì chúng ta sẽ thấy được rất là áp lực, bởi vì họ thường xuyên có rất nhiều các tập đoàn quân thường trực và việc tấn công cái đội hình của Mars sẽ rất là khó nếu như chúng ta không có một cuộc chiến tổng lực. Điều này cũng đã được chứng thực bởi rất nhiều các game thủ của cộng đồng Wepass Việt Nam cũng như là cộng đồng Wepass thế giới. Khi đối đầu với Mars, chúng ta luôn thường thấy quân đội của Mars rất là nhiều, bởi vì họ có một tiềm lực tài chính rất mạnh, một nguồn lực lính dự bị rất dồi dào và họ đánh rất bài bản. Nếu quân đội của chúng ta không thể tổ chức bài bản thì rất khó để có thể công phá được đội hình của Mars. Và như anh em có thể thấy, cánh phía Tây của CFVK, cái thị trấn này đang bị lủng và không có một cầu thủ nào của CFVK quay về để hỗ trợ phòng thủ. Nhiều khả năng đây là khoảng nghỉ của CFVK trong cuộc chiến dài hơi trên City 4 này. Và như anh em đang nhìn thấy là cục diện sau 14 giờ chiều của giờ Việt Nam và 7 giờ sáng của giờ UTC thì top đã vượt được sang cây cầu bên kia. Trong khi đó thì CFVK đã xây dựng thành công cái CC của mình và nối lên hai cây cầu của họ ở phía đông. Và chúng ta thấy sự xuất hiện của DVGR, một thành viên của S19 sang hỗ trợ Mars. Việc DVGR đảo cánh không nằm ngoài dự đoán của mình ngay từ những giây phút đầu tiên khi mà mặt trận phía đông Masto đã làm chủ tình hình trước RPG. Và việc có sự xuất hiện của DVGR ở cánh bên này thì có lẽ là CFVK sẽ phải tính toán một cái cuộc chiến thuật khác. Bởi vì sao? Đồng minh của họ VF17 ở bên phần phía nam đang thất thủ. Các tuyến phòng ngự của VF17 ở hai cây cầu đã bị chọc thủng, trong khi đó thì mảnh đất ở ngay cây cầu phía dưới thì đã bị top chiếm giữ và họ đã xây được sang phần bên kia của VF17. Nếu như chúng ta không có một lộ trình nào đó hoặc là một kế hoạch chiến thuật nào đó để cứu vãn tình hình này thì VF17 sẽ bị toang sớm thôi.
Trong tình huống này có lẽ là một chiến thuật thông minh, đó là CFVK sẽ phải bỏ cánh ở bên trên, quay thay vào đó sẽ nhảy xuống bên dưới để cứu VF17. Bởi vì bên dưới này có hai căn cứ địa rất quan trọng, đó là pháo đài để vào zone 2 và cái thị trấn. Bởi vì nhiều khả năng là VF17 sẽ không giữ được trước top nếu như mà không có sự hỗ trợ của đồng minh. Trong khi đó ở mặt trận phía đông, VNF của S20 thì rất nhàn nhã, vừa xây vừa đấm lên phía bắc của RPG. Các thành viên của VNF thì đứng đầy ở cổng phía nam của RPG. Và tại sao RPG không thay đổi chiến thuật, đó là xây dựng lên cái con hẻm này, hoặc thậm chí là lên cái con hẻm bên trên. Và mình sẽ đánh giá cao nếu như họ di chuyển CC của họ lên sát pháo đài để chấn giữ cái đường nối vào zone 2, thậm chí là cái cây cầu để ngăn chặn cái đường tiến quân của VNF. Bởi vì ở phần phía bắc thì Mastor đã làm chủ cái cây cầu này, và nhiều khả năng RPG không thể nào vượt qua được cây cầu này lên phía bắc được nữa. Cho nên nếu như muốn đặt chân vào zone 2 thì bắt buộc phải phòng thủ được cái pháo đài. Đó là cuộc chiến 3 đấu 5 thì nó chỉ là tính về thời gian thất thủ thôi, chứ còn cục diện của dành cho phe 3 như thế này là toang sớm thôi. Ok, và clip của mình cũng xin phép tạm dừng tại đây. Nếu như anh em có bất kỳ vấn đề gì liên quan đến đồng minh, liên quan đến chiến thuật và cách đánh trên CT4 thì chúng ta có thể trao đổi thêm ở trong Discord của mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.